sao thì có duyên ngộ thế. Cùng với đêm đây thì diệt quỷ trùng tà. Hình như trong bóng đèn đã lấp ló. Duyên có gì lạ có tiếng không thực ngày hết đi. Hãy chúng mày tập trung hàng ngũ chuyến này. Để bảo thổ địa gia gia vào xem có điều gì không có chưa. Này thổ địa gia gia. Thổ địa. Ai kêu địa đó? Có địa đây. Đây là lãnh thổ do người cai quản. Duyên có gì lại có tiếng khóc là. Ngươi hãy mau vào trong lập tức dò la. Rồi trở ra bẩm báo cho quan mỏ thì được rõ kia chưa? Dạ được. Để cho địa. Cái chuyện này là chuyện nhỏ. Chuyện nhỏ lớn vừa.